là vợ, vợ là người chắc họ hàng, thế mà giờ đẹp lại sang nhà mình. Ngày đầu trông thật là xinh, môi tươi mắt thắm, đến tình cũng siêu. Vợ là đáng nể đáng yêu, kính vợ đắc thọ là điều nhắc nhau. Nhờ vòng chung kết toàn cầu, nhì trời nước vợ tức là mẹ các con ta, thường kêu bà xã hiệu là phu nhân. Vợ là tổng hợp bản thân mẹ hiền, vợ là ngân quỹ gia đình, người vàng thanh gọn rất phiền rút ra. Vợ là vua các vòng, vợ là quả ớt chín cây, đỏ tươi ngoài vỏ những cây trong lòng. Vợ là một quả hoa hồng, vợ là một vị quan hoàng thẳng đường xử án, toàn là áo treo. Vợ là rượu ngọt tình yêu, không uống thì khát, uống nhiều thì say. Dạ xin hết, bà xin tất cả.